ca mắc tăng vọt, 147.358 F0 mới tại 63 tỉnh thành. Ngày 7 tháng 3, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 147.358 ca COVID-19 mới trong ngày, với hơn 90.000 F0 cộng đồng. Số mắc mới tại Hà Nội tăng vọt lên 32.317 ca. Tính từ 16 giờ ngày 6 tháng 3 đến 16 giờ ngày 7 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 147.358 ca nhiễm mới, trong đó 23 ca nhập cảnh và 147.335 ca ghi nhận trong nước, tăng 5.207 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố, có 90.399 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với 32.317 F0 ghi nhận trong ngày, tiếp đó là Nghệ An, 10.153, Bắc Ninh, 7.873, Phú Thọ, 4.326, Hưng Yên, 3.978, Sơn La, 3.953, Hòa Bình, 3.866, Hải Dương, 3.799, Bình Dương, 3.644, Nam Định, 3.455, Lạng Sơn, 3.118, Tuyên Quang, 2.989, Quảng Ninh, 2.915, Thái Nguyên, 2.793, Bắc Giang, 2.793, Đắk Lắk, 2.789, Vĩnh Phúc, 2.783, Ninh Bình, 2.624, Cà Mau, 2.534, Thái Bình, 2.410, Hà Nam, 2.391, Gia Lai, 2.363, Cao Bằng, 2.225, Điện Biên, 2.189, Quảng Bình, 2.161, Thành phố Hồ Chí Minh, 2.120, Hà Giang, 2.110, Yên Bái, 2.100, Lào Cai, 1.969, Bình Phước, 1.924, Đà Nẵng, 1.883, Bình Định, 1.869, Lai Châu, 1.748, Quảng Trị, 1.590, Khánh Hòa, 1.566, Thanh Hóa, 1.151, Lâm Đồng, 1.125, Hải Phòng, 947, Bến Tre, 912, Phú Yên, 857, Hà Tĩnh, 847, Đắk Nông, 807, Bà Rịa, Vũng Tàu, 757, Tây Ninh, 683, Quảng Ngãi, 571, Bắc Cạn, 567, Bình Thuận, 524, Kon Tum, 359, Quảng Nam, 346, Thừa Thiên Huế, 322, Bạc Liêu, 314, Vĩnh Long, 217, Kiên Giang, 126, Cần Thơ, 126, Trà Vinh, 111, Long An, 96, Sóc Trăng, 55, Đồng Tháp, 49, Đồng Nai, 43, An Giang, 43, Tiền Giang, 24, Hậu Giang, 19, Ninh Thuận, 17. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hà Nội, tăng 2.740 ca, Nghệ An, tăng 2.574 ca, Gia Lai, tăng 2.363 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 124.945 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 4.582.058 ca nhiễm, đứng thứ 21 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 137 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 46.385 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 4.574.560 ca, trong đó có 2.715.623 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 553.040, Hà Nội 427.351, Bình Dương 315.504, Bắc Ninh 151.409, Quảng Ninh 128.316. Về tình hình điều trị, trong ngày có 36.993 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.718.440 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.104 ca. Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.173 ca, thở oxy dòng cao HFNC 488 ca, thở máy không xâm lấn 108 ca, thở máy xâm lấn 327 ca, ECMO 8 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 6 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 3 ghi nhận 78 ca tử vong tại Hà Nội, 15, Quảng Bình 7 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 6 ca trong 2 ngày, Hà Nam 5 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 4, Hải Dương 4, Nghệ An 4, Thanh Hóa 4 ca trong 2 ngày, Bình Định 3, Hòa Bình 3, Cà Mau 2, Hà Tĩnh 2, Hải Phòng 2, Lâm Đồng 2, Thái Nguyên
2. Thành phố Hồ Chí Minh 2. An Giang 1. Bình Dương 1. Bình Thuận 1. Cần Thơ 1. Cao Bằng 1. Đồng Nai 1. Đồng Tháp 1. Nam Định 1. Ninh Bình 1. Sóc Trăng 1. Tây Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 91 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.891 ca, chiếm tỷ lệ 0,9% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, ca tử vong do Covid-19 tại nước ta xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 6 tháng 3 có 320.789 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 197.910.353 liều.